trên thực tế, mọi người đều có cơ sở mềm mại của riêng mình. Binh pháp của Tôn Tử cho chúng ta biết rằng chỉ khi biết chính mình và kẻ thù, bạn mới có thể chiến thắng mọi trận chiến. Tương tự, khi theo đuổi phụ nữ, đàn ông nếu hiểu điểm yếu của phụ nữ sẽ rất dễ được cô ấy yêu lại. 1. Chạm vào điểm yếu của khao khát yêu của phụ nữ. Nhà văn Trương Ái Linh, Trung Quốc nói rằng, phụ nữ nói về đàn ông suốt cuộc đời. Tôi đồng ý sâu sắc rằng không có người phụ nữ nào không khao khát tình yêu, ngay cả khi cô ấy mạnh mẽ. Và một người phụ nữ khao khát tình yêu thường quan tâm nhiều hơn những thứ vật chất. Điều mà người phụ nữ này muốn là một kiểu chăm sóc và yêu thương. Họ hy vọng rằng những người ở bên họ có thể tự chăm sóc bản thân và có thể tự an ủi khi họ bị buồn và trầm cảm. Nếu có ai đó bên cạnh khi bạn không hạnh phúc, chỉ cần có một bờ vai để dựa vào. Một người phụ nữ như vậy là rất thỏa mãn. Chỉ cần bạn tìm thấy một người phụ nữ tốt như vậy trong đám đông và yêu cô ấy đủ để an ủi, cô ấy sẽ yêu bạn. 2. Chạm vào điểm yếu của sự mong manh bên trong của phụ nữ. Dù một người phụ nữ được nhiều người ngưỡng mộ về sự mạnh mẽ, bề ngoài cô ấy tỏ ra cứng rắn, nhưng cô ấy không bao giờ có thể thay đổi thực tế. Cô ấy là một người phụ nữ, một cô con gái, một cô con dâu, một người vợ và một người mẹ. Trong thâm tâm, cô cũng cần được chăm sóc và bảo vệ của một người đàn ông. 3. Chạm vào điểm yếu của cảm giác cô đơn ở phụ nữ. Cô đơn là bản chất của con người, và nó cũng đúng với phụ nữ. Theo đuổi phụ nữ cô đơn sẽ dễ đáp lại, bởi vì họ đã cô đơn quá lâu và cần đến một người đàn ông làm chỗ dựa. Khi theo đuổi một người phụ nữ cô đơn, miễn là bạn nắm bắt cơ hội, học cách lịch sự và nói những lời ngọt ngào, thì sự phản kháng của một người phụ nữ đối với bạn là vô cùng yếu đuối. Ngay cả khi ban đầu khi cô ấy giả vờ xa cách, nhưng nếu bạn kiên trì một thời gian, cô ấy sẽ sẵn sàng yêu bạn, nói với bạn nỗi buồn và sự chán nản bên trong, và thậm chí không thể không yêu bạn khi cô ấy phụ thuộc vào bạn. Rốt cuộc, phụ nữ rất mong manh bên trong, và đây là điểm yếu không thể lay chuyển của họ. Phụ nữ càng mong manh, cô ấy thực sự cần người ở bên. Chỉ cần bạn dành cho cô ấy một vài lời động viên khi cô ấy bất lực, cô ấy sẽ tràn đầy sức mạnh chiến đấu, sẵn sàng tiến về phía bạn mà không cần quay đầu lại. Nếu đàn ông thực sự thích cô ấy, bạn sẽ yêu 3 điểm yếu của cô ấy và hy vọng sẽ cố gắng hết sức để yêu cô ấy bằng trái tim, thay vì lợi dụng điểm yếu của mình để làm tổn thương cô ấy. Chuyện tâm sự. Khoảng chi đáng ngờ trong sao kê tài chính của chồng hé lộ bí mật đau đớn. Chúng tôi kết hôn được 13 năm thì ly hôn, có chung với nhau 2 con gái. Dù mọi chuyện bây giờ đã trở thành quá khứ, nhưng lúc nào nghĩ lại lòng tôi cũng thấy đau. Hồi trẻ chúng tôi rất yêu nhau, vì yêu mà cùng vượt qua nhiều khó khăn vất vả, cả việc cấm cản từ phía gia đình. Kể ra thì rất dài dòng, nhưng tóm tắt lại thì chúng tôi đều là mối tình đầu của nhau. Rồi vì hiểu lầm anh trăng hoa mà hai đứa chia tay. Tôi để lấy chồng, mang thai ngay sau khi kết hôn được 3 tháng. Thế nhưng em bé mãi mãi không có mặt trong cuộc đời vì 21 tuần tôi bị sảy. Giữa lúc đó, người cũ gọi điện hỏi thăm an ủi, tình cũ ùa về. Sẵn hôn nhân không tình yêu lại vừa đau đớn mất con, tôi đã bỏ chồng để quay lại với anh. Bên anh tôi mới thấy cuộc sống có ý nghĩa. Chúng tôi quay lại với nhau nhưng nhiều người phản đối. Bản thân tôi vì chịu nhiều điều tiếng khi bỏ chồng,
Gia đình anh cũng không ủng hộ bởi anh chưa một lần lấy vợ trong khi tôi đã qua một đời chồng, lại từng có con dù chưa sinh nở. Khó khăn lắm, chúng tôi mới có thể kết hôn. Tôi luôn nghĩ chồng rất yêu thương mình nên cố gắng hết sức là một người vợ tốt, chăm sóc gia đình chu đáo. Thời gian đầu, tiền bạc trong nhà anh để tôi quản lý. Có khoản nào anh đều đưa về cho tôi. Tôi tự chi tiêu trong gia đình. Về sau các công việc làm ăn của anh ngày càng nhiều hơn. Anh cứ đưa tiền cho tôi, rồi mai mốt lại bảo tôi rút đưa anh làm việc nọ việc kia, nên cuối cùng tôi chuyển tài chính sang cho chồng giữ cả. Tôi chỉ cầm tiền chợ mỗi tháng và một khoản tiêu vặt cho mình. Lúc đầu khi đổi người tay hòm chìa khóa, anh vẫn minh bạch các khoản đầu tư với lời lãi hàng tháng qua điện thoại với tôi, nhưng lâu dần anh không làm vậy nữa. Một ngày, vì có việc bên gia đình, nhà ngoại cần đến tiền, nên tôi mới muốn biết tài chính lâu nay anh giữ thế nào, bởi anh gần như không còn chia sẻ với tôi. Tôi vào ứng dụng tài khoản ngân hàng của chồng để xem. Tôi có mật khẩu nhưng chưa một lần kiểm tra, ngó nghiêng một loạt. Tôi dừng lại trước một tài khoản mà linh tính mách bảo tôi là bất thường trong lịch sử giao dịch. Tìm hiểu thêm, tôi biết 10 đó là khoản chi mua gói sinh con ở một bệnh viện xịn. Nhờ một người bạn điều tra tiếp, tôi biết cả tên và địa chỉ sản phụ đăng ký mua gói này. Dù rất không muốn thấy những nghi ngờ của mình trở thành sự thật, nhưng điều tiếp theo tôi tìm được trên Facebook, người phụ nữ đó là tấm hình cô ấy chụp với chồng tôi. Cô ta còn gọi chồng tôi là chồng yêu. Tấm hình không chụp mặt người đàn ông, nhưng tôi biết 10 đó là anh. Từ chiếc áo anh mặc do tôi mua và chiếc đồng hồ quen thuộc anh đeo trên tay nữa. Không có lý do cụ thể nào cho cuộc hôn nhân đã đổ vỡ của tôi, bởi vì tôi chất vấn anh đều thừa nhận tất cả và nói xin lỗi tôi. Mọi chuyện do anh gây ra, anh không thể trách cứ gì tôi trong vai trò một người vợ. Nếu có thể tìm một lý do cho chuyện này, chỉ có thể là sự nhạt nhòa của đời sống hôn nhân đã không nuôi dưỡng được những yêu thương ban đầu. Tôi đã liều mình đánh đổi, rời bỏ cuộc hôn nhân thứ nhất để đến với cuộc hôn nhân thứ hai tôi nghĩ mới là đích thực, mới là bến đỗ của đời mình. Không ngờ đến ngày chính tôi lại là người bị thay thế.